Chào mừng các bạn đến với kênh Audio Cổ Nhân, nơi chia sẻ những giá trị tinh hoa từ văn hóa cổ xưa, giúp chúng ta tìm thấy sự bình yên trong cuộc sống hiện đại. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một triết lý sống quý giá mà người xưa đã để lại. Sống biết đủ, bí quyết hạnh phúc. Từ bao đời nay, con người luôn tìm kiếm hạnh phúc, nhưng liệu chúng ta có thực sự hiểu hạnh phúc là gì? Trong thế giới ngày càng phức tạp và bon chen này, khái niệm hạnh phúc dường như trở nên xa vời hơn bao giờ hết. Chúng ta thường bị cuốn vào cuộc đua không ngừng nghỉ để đạt được những điều cao xa mà quên mất rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở việc có nhiều hơn mà ở việc biết đủ. Sống biết đủ là một triết lý sống đơn giản nhưng sâu sắc. Nó nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc không phải là mục tiêu xa xôi mà là trạng thái tâm hồn yên bình, biết trân trọng những gì mình đang có. Người xưa thường dạy rằng biết đủ là gốc rễ của sự an lạc. Nếu chúng ta biết hài lòng với những gì hiện tại, chúng ta sẽ không bị gánh nặng bởi những ham muốn vô tận, không bị lôi cuốn bởi những ảo vọng phù phiếm. Triết lý biết đủ không phải là sự từ bỏ, mà là sự thấu hiểu sâu sắc về giá trị của cuộc sống. Nó giúp chúng ta nhận ra rằng mỗi khoảnh khắc trong cuộc sống đều đáng quý và mỗi điều nhỏ nhặt đều có thể mang lại niềm vui nếu chúng ta biết nhìn nhận đúng cách. Người sống biết đủ là người biết trân trọng hiện tại, biết điều chỉnh kỳ vọng để không bị cuốn vào vòng xoáy của tham lam và ảo vọng. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những bài học quý giá từ cổ nhân về cách sống biết đủ và làm thế nào để áp dụng những bài học ấy vào cuộc sống hàng ngày. Chúng ta sẽ lắng nghe những câu chuyện, những triết lý sống và những kinh nghiệm thực tiễn từ những bậc thánh nhân giúp chúng ta nhận ra giá trị của sự biết đủ và cách để đạt được hạnh phúc bền vững. Hy vọng rằng qua những chia sẻ này, các bạn sẽ tìm thấy cho mình một góc nhìn mới, một cách tiếp cận mới để sống hạnh phúc hơn, an lạc hơn trong cuộc sống hiện đại. Hãy cùng Audio Cổ Nhân khám phá bí quyết để đạt được hạnh phúc thật sự qua việc sống biết đủ. Đời có hàng ngàn cách sống và chúng ta không nhất thiết phải giống nhau. Có người theo đuổi danh lợi, thích hưởng vinh hoa phú quý, sống sang chảnh thanh cao. Có người cần mẫn chăm chỉ để đạt đến sự viên mãn. Cũng có người chọn cách sống đơn giản, tiêu diêu tự tại. Trong cuộc đời, không cần phải ngước lên nhìn người khác, càng không nên tự coi thường bản thân. Phù hợp với chính mình mới là lựa chọn tốt nhất. Người xưa thường nói, biết đủ là người giàu, hậu đạo là người tốt, bình yên là cao nhân. Đây chính là một thái độ sống vô cùng tích cực. Con người với quá nhiều ham muốn và tham lam chưa chắc đã đạt được điều tốt đẹp. Ngược lại, người biết bằng lòng và hạnh phúc với những gì mình có sẽ sống một cuộc sống giàu có, cả về vật chất lẫn tinh thần. Có một ngư dân sống ở một thị trấn nhỏ ven biển. Để bắt được nhiều cá hơn, anh đã bỏ công đan một chiếc lưới lớn. Tuy nhiên, khi thả lưới xuống biển, lưới quá nặng khiến anh không kéo lên được. Cuối cùng, anh nhận ra rằng cái gì cũng cần có giới hạn, không phải cứ lớn hơn là tốt hơn. Người xưa nói, tiền tài có nhiều đến mấy cũng chỉ đủ 3 bữa cơm, nhà cửa có lớn tới mấy cũng chỉ để ngủ. Đời người vốn không khổ vì thiếu thốn, mà vì ham muốn quá nhiều. Tâm không mệt mỏi vì công việc, mà vì so sánh với người khác. Người sở hữu trí tuệ không phải vì có quá ít, mà là vì muốn quá nhiều. Càng thông minh, người ta càng ít ham muốn, càng biết bằng lòng. Bởi lẽ, của cải nhiều đến đâu cũng không thể bằng sự an yên và bình thản trong nội tâm. Hậu đạo là người tốt, những người tử tế không tính toán với người khác, hành động công khai và chính trực. Lòng tốt là nền tảng sống của mỗi người. Từ xưa đến nay, người có lòng tốt đều được hưởng phúc lợi. Có một người thợ khóa nổi tiếng với kỹ năng mở khóa. Khi muốn chọn người thừa kế, ông đã đưa ra một thử thách. 2 người học việc cần tìm 2 chiếc hộp chôn dưới đất và mang về những gì bên trong. Người học việc thứ nhất chỉ mất nửa giờ để hoàn thành, mang về một nửa số vàng và được khen ngợi. Người thứ hai mất hơn 1 giờ, mang về một củ cải. Nhưng cuối cùng, người thợ khóa đã chọn người thứ hai làm người kế vị, bởi anh đã không lấy trộm vàng trong hộp, mà còn chia sẻ cho những người nghèo gặp trên đường. Người tử tế thường gặp may mắn, kẻ gian xảo sẽ phải nhận hậu quả từ những lựa chọn của mình. Lòng tốt là trí tuệ cảm xúc hàng đầu của con người. Dù có vẻ bất lợi, nhưng thực chất là đang sống một cuộc sống có giá trị và ý nghĩa. Một MC nổi tiếng của Trung Quốc từng nói, đời người chỉ có 5 phút tuyệt vời, 5 phút đau khổ,
còn lại 90 phút bình thường. Người ta thường bị cuốn hút bởi 5 phút tuyệt vời, chịu đựng 5 phút đau khổ và quên mất 90 phút bình thường quý giá. Trong cuộc đời, thay vì phản ứng với những bất công, thất bại, chi bằng hãy bình thản đối mặt. Như Trịnh Bản Kiểu, một nhà văn nổi tiếng thời nhà Thanh, khi phát hiện quan trường phức tạp, lòng người hiểm ác, ông đã từ chức, trở về quê hương, sống cuộc sống đơn giản và tự tại. Đối mặt với cuộc sống quá nhiều sóng gió, tự ti và cầu toàn chỉ khiến chúng ta tự làm hại mình mà thôi. Hạnh phúc chân chính và một cuộc sống có ý nghĩa đều bắt nguồn từ thái độ sống đơn giản và bình yên. Cuộc sống đời chỉ có một, biết đủ là trí tuệ, hậu đạo là EQ cao và sống một cuộc sống đơn giản đó mới là cách sống đáng giá. Nhà vua không phải là người giàu có nhất thiên hạ. Ngày xưa, có một vị vua nhờ tích nhiều phước báo từ những đời trước nên được làm vua của các vị vua, thông minh và trí tuệ hơn người, thống trị khắp thế giới. Vua tự cho mình là người giàu có nhất thiên hạ, cai trị khắp cõi đất. May mắn thay, bên cạnh vua có một vị quan cận thần rất thông minh, tài năng và giàu lòng yêu thương, luôn giúp vua tránh được nhiều sai lầm. Tuy nhiên, tham vọng muốn trở thành người giàu nhất thế gian vẫn luôn âm ỉ trong lòng vua. Một hôm, vua triệu tập tất cả bá quan và hỏi: "Các khanh, hãy nói cho trẫm biết, trong vương quốc này ai là người giàu nhất thiên hạ?" Tất cả đều đáp: "Thưa hoàng thượng, dưới sự trị vì của ngài là người giàu nhất, không ai bằng." Nhà vua cảm thấy rất thỏa mãn khi nghe vậy. Nhưng rồi, một vị trí thần tên Giải Thoát bước ra và nói: "Muôn tâu bệ hạ, có một vị tỳ kheo tên Tỉnh Giác sống rất đơn giản. Ngài sống hài hòa với sinh vật, không ăn thịt cá và luôn khuyên bảo mọi người không nên sát sinh. Thức ăn chính của ngài là rau quả và ngũ cốc. Khi đến giờ thọ trai, các vị khất sĩ đều ăn cơm trong im lặng, cúng Phật và quán niệm công đức cho các Phật tử trước khi ăn. Sau đó, tụng bát nhã và hồi hướng công đức cho tất cả chúng sinh." Khác với triều đình, nơi mọi người thường ăn uống, cười nói ồn ào, vị tỳ kheo này sống trong sự tỉnh giác và thanh thản. Nghe vậy, vua quyết định đến gặp vị tỳ kheo để học hỏi. Khi vua và đoàn tùy tùng đến địa điểm của các vị khất sĩ, họ thấy cây bồ đề trước cổng hiên ngang, với gốc cây lớn và nhiều tua cuộn tròn quanh thân, tạo nên không gian mát mẻ. Vua yêu cầu được gặp thầy trụ trì, và trong lúc chờ đợi, vua bắt gặp một vị tỳ kheo tiến dần về phía mình. Từng bước đi nhẹ nhàng, uy nghi và thanh thản của vị tỳ kheo tỏa ra một năng lượng bình yên mà vua chưa từng thấy. Sau khi chào hỏi, vua hỏi: "Thưa thầy, có phải thầy là vị khất sĩ mà mọi người đồng đại là người giàu nhất thế gian không? Tôi là vua của đất nước này, đã nghe danh thầy từ lâu và hôm nay mới có cơ hội gặp thầy. Sau khi gặp thầy, tôi cảm thấy an vui dâng trào trong lòng." Vị thầy bình tĩnh hỏi lại: "Vậy theo nhà vua, thế nào là người giàu nhất thế gian?" Vua đáp: "Người giàu nhất thế gian là người không thiếu bất cứ thứ gì quý giá, có đủ mọi thứ như trẫm đang trị vì khắp thiên hạ." Vị thầy nói: "Bệ hạ, khi nào chúng ta cần tìm một thứ gì đó, chúng ta mới cảm thấy thiếu. Người không còn tìm kiếm và mong muốn bất cứ điều gì nữa thì không còn gì để mà thiếu nữa, phải không?" Nhà vua chợt hiểu rằng, người biết đủ dù nghèo vẫn giàu, còn người không biết đủ dù giàu có đến đâu cũng luôn thấy thiếu thốn. Vua nhận ra vì sao vị tỳ kheo này được coi là người giàu nhất thế gian, dù ngài không sở hữu bất cứ tài sản quý giá nào. Sau khi về lại hoàng cung, hình ảnh an lạc và thanh thản của vị thầy đã làm vua thức tỉnh, khiến ông biết buông bỏ những tham vọng vật chất. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng, một người dù sống lâu đến đâu, nếu không giữ tâm trí thanh thản và biết đủ, thì cuộc sống có thật sự hạnh phúc không? Tất cả những phiền não đều khởi nguồn từ lòng tham. Ví dụ, trong xã hội, các vụ cướp bóc phần lớn đều do tham lam mà ra. Con người sống đời chỉ cần 1, 2 bát cơm, một chiếc giường con cũng đủ để ngủ ngon lành. Chăm chỉ và nỗ lực, ai cũng có thể sống vui vẻ mà không cần phải đi cướp giật. Sự giận dữ chính là hình phạt lớn nhất mà con người tự gây ra cho mình. Cuộc sống trí tuệ là biết đủ, như câu nói, cao ốc ngàn gian, đêm ngủ chỉ cần một phòng, tài sản muôn vàn, chết đi chẳng mang theo được gì. Sống biết đủ là cách sống trí tuệ. Cao ốc ngàn gian, đêm ngủ cũng không quá 2 mét giường, đất tốt vạn mẫu, ngày ăn cũng không quá 3 bữa cơm. Thế nhưng, con người lại không biết đủ, luôn lao tâm khổ tứ để truy cầu thêm nhiều thứ. Chúng ta hiểu rằng ham muốn của con người là vô hạn, như người xưa có câu,
Người không biết đủ giống như con rắn nuốt voi, tham lam mà không bao giờ thấy đủ. Trong cuộc sống, chúng ta thường gặp nhiều người luôn cảm thấy chưa thỏa mãn, không ngừng tìm kiếm thứ này rồi lại muốn thứ khác. Điều này chỉ làm tăng thêm phiền muộn. Truy cầu danh lợi là để hạnh phúc, nhưng nhiều người lại mất đi niềm vui vốn có chỉ vì không đạt được điều mình muốn. Đây chính là vòng luẩn quẩn mà nhiều người mắc phải. Tâm biết đủ quan trọng đến mức nào đối với sinh mệnh của một người. Suy cho cùng, dù cao ốc ngàn gian, đêm ngủ cũng chỉ cần một chỗ. Dù đất tốt vạn mẫu, ngày ăn cũng chỉ cần vài bữa cơm. Vậy tại sao người ta phải truy cầu nhiều thứ đến vậy? Tiền tài dù nhiều, chức vị dù cao, cuối cùng khi sinh mệnh lìa đời, tất cả đều trở nên vô nghĩa. Nhiều người nói rằng họ không muốn sống đơn giản, nhưng sự thật là họ bị cuốn vào vòng danh lợi, không thể buông bỏ. Danh vọng và lợi lộc có sức hấp dẫn mạnh mẽ, nhưng nếu không cẩn thận, chúng sẽ khiến tâm trí chúng ta không còn tĩnh tại, dẫn đến nhiều việc làm sai lầm. Từ xưa đến nay, đã có biết bao người cả đời lao lực để đạt được danh vọng, tưởng rằng đó là hạnh phúc, nhưng khi nhìn lại thì mới thấy hạnh phúc không nằm ở đó. Người biết đủ sẽ không lựa chọn cách sống như vậy, họ tránh xa những cạm bẫy của danh lợi, vì họ hiểu rằng danh lợi chỉ đem lại khổ đau. Dục vọng càng lớn, con người càng dễ rơi vào khổ não. Cổ nhân đã nói, thấy đủ thường vui, biết đủ là chìa khóa để có được hạnh phúc thật sự. Một người biết đủ có thể không giàu có hay thành đạt như người khác, nhưng chắc chắn họ sẽ vui vẻ và hạnh phúc. Biết đủ là cách giữ hạnh phúc trong tay. Người ta nói rằng vui vẻ là yếu tố không thể thiếu của mỗi người. Vào triều đại nhà Minh, có một vị sinh viên gia cảnh bần hàn, nhưng mỗi ngày ông đều lễ bái cảm tạ trời đất vì những điều nhỏ bé mà mình có. Vợ ông thắc mắc, mỗi ngày chỉ ăn cháo, sao ông lại cảm thấy hạnh phúc? Ông trả lời, chúng ta đang sống trong thời bình, không có chiến tranh, không bị đói rét, đó là hạnh phúc lớn nhất. Mọi người nhìn vị tiên sinh này và cho rằng ông không thành công, nhưng ông lại tự thấy mình hạnh phúc vì biết đủ. Có câu nói rất hay rằng, đừng khóc vì không có giày, vì có người còn không có chân. Người biết đủ, dù nghèo khổ vẫn vui, còn người không biết đủ, dù giàu sang vẫn buồn. Chỉ cần thay đổi góc nhìn, tâm trí chúng ta sẽ thấy tình huống trở nên tốt đẹp hơn. Có tâm biết đủ là biết trân trọng những gì mình đang có. Nếu không biết đủ, những thứ hiện tại cũng sẽ dần rời xa ta. Sức khỏe và sinh mệnh là tài sản lớn nhất của mỗi người, nhưng ta thường không trân trọng cho đến khi mất đi. Khi đối diện với bệnh tật hay tai họa, chúng ta mới thấy giá trị của sức khỏe và sự bình an. Trái lại, không biết đủ mà tham lam sẽ dẫn đến lạc lối, gây ra nhiều tai ương mà ta không ngờ tới. Người biết đủ là người giàu có và hạnh phúc nhất. Lão Tử từng giảng, biết đủ là giàu có, hiểu rõ rằng khi biết đủ, con người sẽ vĩnh viễn không thiếu thốn. Người không biết đủ sẽ luôn cảm thấy thiếu và không bao giờ đạt được hạnh phúc thật sự. Tài nguyên vật chất trên thế gian là hữu hạn, nhưng dục vọng của con người là vô hạn. Kiềm chế dục vọng, bí quyết để hạnh phúc. Một người thực sự muốn hạnh phúc và vui vẻ cần biết kiềm chế dục vọng của bản thân, biết đủ và có thiện niệm. Có một câu chuyện kể về một người như vậy trong thời xưa. Béo Quân Bình, người sống dưới triều đại nhà Hán, nổi tiếng về sự thông thạo kinh dịch và khả năng xem tướng. Hàng ngày, rất nhiều người đến nhờ ông xem tướng, nhưng dù là ai, ông luôn nhắc nhở họ phải giữ gìn tín nghĩa, trung hiếu vì thiện đức có thể ảnh hưởng đến số mệnh. Béo Quân Bình sống đơn giản, mỗi ngày ông chỉ làm việc đủ để cảm thấy đủ dùng. Sau đó, ông đóng cửa hiệu để vào nhà đọc sách. Một người nổi tiếng thời đó, Dương Hùng, từng theo học với ông, đã ca ngợi đức hạnh và cuộc sống hạnh phúc của Quân Bình tiên sinh, người biết đủ để ngăn chặn lòng tham. Một lần, có một quan chức quyền quý biết đến tài đức của Quân Bình nên đã chuẩn bị xe ngựa, lương thực và tiền bạc để thuyết phục ông ra làm quan. Tuy nhiên, Quân Bình chỉ hỏi lại, ta đã đủ, mà tiên sinh vẫn chưa đủ sao? Tại sao người chưa đủ lại cung cấp cho người có thừa? Quan chức đáp rằng, trong nhà ta có rất nhiều vàng bạc, còn tiên sinh thì chẳng có chút lương thực để dành. Sao có thể nói là đã đủ? Quân Bình cười đáp, ta đã từng đến nhà ngài, thấy ngài ngày đêm bận rộn, chưa từng có lúc nào yên lòng. Ta chỉ cần xem tướng mà tiền bạc cũng đến, nhưng dù có thừa cả trăm bao, ta không biết dùng làm gì. Rõ ràng ta đã đủ, còn tiên sinh thì chưa đủ. Quân Bình tiếp tục nói rằng,
gia tăng tài vật có thể làm gia tăng gánh nặng, thậm chí là giết chết người đó. Cuối cùng, Quân Bình sống đơn giản, hạnh phúc đến hơn 90 tuổi. Trong cuộc sống, rất nhiều khi người ta cảm thấy không mãn nguyện vì công danh sự nghiệp không như ý, tiền tài vật chất không đủ. Ngay cả khi họ oán trách trời đất, cha mẹ hoặc con cái không đạt được thành tựu mong muốn, thì tất cả những bất mãn đó đều xuất phát từ việc không biết đủ. Điều này chính là do lòng tham và những mong ước không thực tế của con người. Nếu không biết kiềm chế, lòng tham sẽ khiến con người luôn cảm thấy không đủ. Không biết đủ là biểu hiện của sự bi quan, còn biết đủ là biểu hiện của sự lạc quan và thăng hoa của tư duy lý tính. Biết đủ và không đủ cũng thay đổi tùy theo hoàn cảnh, tầng lớp, độ tuổi và kinh nghiệm sống. Chẳng hạn, khi còn trẻ, sống nghèo khổ có thể cảm giác chưa đủ là động lực để thay đổi cuộc sống. Nhưng nếu đã giàu có mà vẫn không thấy đủ, thì cuộc sống sẽ trở nên vô nghĩa. Biết đủ giúp con người bình tĩnh hơn, lạc quan hơn và siêu thoát hơn. Người biết đủ sẽ biết phân tích điều gì nên làm, điều gì không nên. Họ có sự hiểu biết, đúng mực và trí tuệ. Vì có giới hạn, họ không dễ phạm sai lầm và không đánh mất lương tâm. Biết đủ là một cảnh giới cao, người biết đủ luôn vui vẻ đối mặt với cuộc sống, bởi họ không tìm kiếm giải pháp bên ngoài mà hiểu rằng điều quan trọng nhất nằm ở bên trong. Biết đủ là rộng lượng, là khoan dung với người khác, với xã hội và với chính mình. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có một không gian sống rộng rãi và thăng hoa. Chính vì vậy mà cổ nhân dạy rằng, biết đủ thường vui. Người biết đủ là người giàu có, đôn hậu, tốt lành và khiêm nhường. Họ là những bậc cao nhân, sống sao để thoải mái và thanh thản trong lòng. Có những lúc cuộc sống đẩy chúng ta vào những tình huống khó xử, nhưng sống sao để thoải mái, không hổ thẹn với lương tâm, thì cần phải rèn luyện những đức tính này. Biết đủ chính là sự giàu có thật sự. Như trong lễ ký, có người có tiền nhưng không hạnh phúc, còn người biết đủ thì luôn cảm thấy vui vẻ. Vương Khải thời Tấn là một người rất giàu có, nhưng khi so sánh với Thạch Tông, người giàu hơn ông đã nhận ra rằng sự giàu có của mình vẫn chưa đủ. Sau này, Thạch Tông bị Triệu Vương Tư Mã Luân giết và gia tài của ông bị chia cắt. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng, biết đủ là giàu có thật sự, là đức tính cao quý mà ai cũng nên học hỏi để sống một cuộc đời an vui và hạnh phúc. Có thể thấy rằng, việc sở hữu bao nhiêu tài sản không quyết định sự giàu có, mà chính sự bình an trong tâm hồn mới là giàu có thực sự, và biết đủ chính là giàu. Đức độ và đôn hậu mới làm nên người tốt. Như cổ nhân có câu, người quân tử lấy đức dày nâng đỡ muôn vật. Tô Đông Pha, khi làm thông phán ở Hàng Châu, đã từng gặp một tình huống đáng chú ý. Có một sĩ phu tên Ngô Vị Đạo từ Phúc Kiến đến Hàng Châu, bị phát hiện vận chuyển bông lậu để trốn thuế. Ngô Vị Đạo không chỉ vi phạm luật pháp khi vận chuyển bông, mà còn giả mạo giấy phê chuẩn của Tô Đông Pha. Trong giấy giả, ông đã tự viết rằng bông được mang đến kinh đô dưới sự bảo trợ của thông phán Hàng Châu, Tô Đông Pha. Thực tế, Tô Thị Lang, người được nhắc đến, chính là em trai của Tô Đông Pha. Khi thẩm vấn, Tô Đông Pha biết được rằng Ngô Vị Đạo vốn là một sĩ phu nghèo, không đủ tiền để đến kinh thành thi cử. Vì vậy, anh ta đã sử dụng số bông quyên góp từ đồng nghiệp và cộng đồng để mang đi bán lấy tiền thi cử. Theo quy định của triều đình, vận chuyển bông phải nộp thuế, và Ngô Vị Đạo đã nghĩ đến việc giả mạo giấy tờ để trốn thuế. Tuy nhiên, khi đến Hàng Châu, Ngô đã bị phát hiện và đưa ra pháp luật. Trái với sự mong đợi, Tô Đông Pha không phạt Ngô Vị Đạo, mà còn giúp anh ta bằng cách đổi bông lấy bạc. Và còn viết thư giới thiệu cho em trai mình ở Kinh Thành để giúp Ngô Vị Đạo đi thi. Đây chính là biểu hiện của sự đôn hậu, lòng nhân tử và sự khiêm nhường của Tô Đông Pha, người luôn đặt mình vào hoàn cảnh của người khác và hành xử với lòng từ bi. Cổ nhân nói, mỹ vị chân chính là thanh bạch. Người có đạo hạnh dù ở vị trí cao sang vẫn giữ được lòng bình thản. Trọng thần Mãn Thanh, Tạ Tông Đường là một người đam mê cờ tướng và rất giỏi nhưng vẫn luôn giữ sự khiêm nhường. Một lần, khi đi qua Tân Cương, ông gặp một lão nhân tự xưng là thiên hạ đệ nhất cờ tướng. Tạ Tông Đường quyết định thách đấu và chiến thắng. Tuy nhiên, trên đường trở về sau khi chiến thắng quân địch, ông gặp lại lão nhân và lần này lại bị thua. Lão nhân giải thích rằng, lần trước ông ta giữ lại chiến thuật để giúp Tạ Tông Đường dành thời gian cho chiến trận, nhưng lần này ông ta đã chơi hết sức.
Tạ Tông Đường hiểu ra rằng sự khiêm nhường và biết đủ mới chính là trí tuệ và sức mạnh thực sự. Tạ Tông Đường nhận ra rằng trên đời này, mọi thứ đều có biến đổi không ngừng và con người cần phải biết, quý trọng hiện tại. Một câu chuyện khác kể rằng, trong một ngôi chùa cổ, có một tiểu hòa thượng được giao nhiệm vụ quét lá rụng mỗi buổi sáng. Công việc này không dễ dàng, đặc biệt là vào những ngày đông lạnh giá hay gió lớn. Tiểu hòa thượng đã nghĩ ra một cách để giảm bớt công việc. Mỗi sáng sớm, trước khi quét sân, cậu rung cây thật mạnh để lá rụng hết. Sáng hôm sau, tiểu hòa thượng dậy sớm chạy ra sân, lòng vui mừng háo hức. Nhưng khi vừa nhìn thấy sân chùa, cậu không khỏi ngỡ ngàng vì lá rụng vẫn đầy như mọi khi. Mọi công sức của cậu ngày hôm qua dường như vô ích. Tiểu hòa thượng đành tiếp tục quét lá, lòng không khỏi chán nản và thất vọng. Đúng lúc đó, sư trụ trì bước đến, thấy vẻ mặt rầu rĩ của cậu, liền hỏi thăm. Sau khi nghe xong câu chuyện, sư trụ trì mỉm cười và nói: Con ơi, dù con có cố gắng thế nào, ngày mai lá vẫn sẽ rụng xuống. Mọi sự trên đời đều diễn ra theo quy luật riêng của nó. Có nhiều việc không thể thay đổi, dù chúng ta có muốn đến đâu cũng không thể ngăn cản được. Điều quan trọng là học cách đón nhận mọi thứ với thái độ vui vẻ, biết trân trọng hiện tại và làm tốt công việc của ngày hôm nay. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể sống một cuộc đời trọn vẹn. Cuộc đời không nên quá kỳ vọng vào ngày mai, vì ngày mai là bất định và còn nhiều điều chưa thể biết trước. Chờ đợi ngày mai quá lâu chỉ khiến ta vô tình lãng phí đi những gì quý giá của hôm nay. Khi ta bỏ lỡ cơ hội hiện tại, những điều tốt đẹp có thể sẽ trôi qua mà ta không hay biết. Hiện tại là thời gian thực mà mỗi người có thể nắm giữ, là cơ hội để sửa chữa lỗi lầm và hoàn thành ước vọng còn dang dở của ngày hôm qua. Hãy gieo hạt giống chân thành và lương thiện hôm nay để có thể gặt hái trái ngọt vào ngày mai. Trân quý hiện tại là cách tốt nhất để không bỏ phí thời gian và không lỡ mất những cơ hội quý báu. Chỉ khi biết trân trọng hiện tại, chúng ta mới có thể sống một cuộc sống phong phú và không hối tiếc. Đời người, dù có vẻ dài, thực ra lại rất ngắn ngủi. Đến lúc quay lại nhìn, ta sẽ thấy cuộc đời chỉ như một cái chớp mắt. Hãy biết trân trọng và sử dụng từng giây phút ở hiện tại. Cổ nhân có câu, họa lớn nhất là không biết đủ, cái hại lớn nhất là lòng tham. Khi đã có cuộc sống ổn định, một số người vẫn muốn truy cầu sự an nhàn, rồi lại muốn thêm vật chất xa hoa. Họ quên rằng biết đủ mới là phúc, tham lam quá độ sẽ dẫn đến tai họa. Có một câu chuyện ngụ ngôn kể rằng, một lần nọ, một vùng bị ngập lụt, 6 người cùng nhau chạy trốn. Một người trong số họ vốn rất giỏi bơi, nhưng lần này lại bơi rất chậm. Khi được hỏi tại sao, anh ta thở dài và đáp rằng, tôi đang mang theo quá nhiều tiền, nó nặng quá, khiến tôi không nổi được. Mọi người khuyên anh ta bỏ tiền để bảo toàn mạng sống, nhưng anh ta không nghe, cuối cùng đã chết chìm giữa dòng nước lũ. Đạo đức kinh có câu, thịnh ái tất đại phí, đa bảo tất hậu vong. Lòng tham lam quá mức sẽ dẫn đến sự đau khổ, và cuối cùng, con người sẽ phải trả giá. Tất cả nỗi thống khổ trong cuộc đời đều bắt nguồn từ lòng tham của chúng ta. Nếu muốn sống hạnh phúc, hãy học cách buông bỏ, đừng để lòng tham làm mờ mắt. Khi đã nghĩ thông, tự nhiên sẽ thấy nhẹ nhõm, và chỉ khi đó mới có thể buông tay những điều không cần thiết. Cổ nhân có câu kệ rằng, xuân hữu bách hoa, thu hữu nguyệt, hạ hữu lương phong, đông hữu tuyết. Nhược vô nhàn sự kết quả tâm, đầu tiện nhân gian hảo thời gian. Câu này có nghĩa là, mùa xuân có hoa nở, mùa thu có trăng sáng, mùa hạ có gió mát, mùa đông có tuyết rơi. Nếu lòng không lo lắng phiền muộn, thì mọi thời khắc trong nhân gian đều là thời gian đẹp. Những phiền muộn, lo âu trên thế gian rất nhiều. Nếu không tranh đấu, hãy giữ tâm bình thường và coi nhẹ mọi chuyện. Bạn sẽ luôn thấy những khó khăn chỉ là hư không trong tâm trí. Những người thực sự có tầm nhìn lớn, biết rõ mình muốn gì, sẽ tiến thẳng tới mục tiêu mà tâm trí không bị nhiễu bởi tham lam hay dục vọng. Những người như vậy sẽ không bận lòng về những chuyện ác ý, cũng không lãng phí thời gian vào những việc nhỏ nhặt hay mất mát trong quá khứ. Làm người quý ở cảnh giới không tham lam, không gây phiền nhiễu, có thể giải quyết áp lực và phiền toái, nhờ đó tinh thần tập trung vào những việc hữu ích. Mọi sự đến và đi đều là duyên phận. Cổ nhân có câu, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng. Vì vậy, mọi sự trong đời đều là duyên phận, không cần phải cưỡng cầu mà sống trong đau khổ. Vạn sự tùy duyên, không cần cưỡng cầu.
Người tin tưởng vào duyên phận sẽ thảnh thơi đón nhận khi duyên đến và an nhiên buông bỏ khi duyên đi. Họ tìm được sự tĩnh lặng và thư thái trong tâm hồn vì hiểu rõ mọi sự đều có duyên, tùy duyên mà đến, tùy duyên mà đi. Đó chính là ý nghĩa của cuộc đời. Trong cuộc đời mỗi người có nhiều điều không thể lý giải, nhưng tất cả đều là sự an bài của số mệnh. Một người sẽ gặp ai, đối diện tình huống gì, đều như đã được định sẵn. Cổ nhân có câu, mệnh lý hữu chung tu hữu, mệnh lý vô, hoang dã thỏa mãn. Nghĩa là khi điều gì đã được định sẵn, nó sẽ đến vào thời điểm thích hợp. Nếu không, dù cố gắng đến đâu cũng vô ích. Vì vậy, không cần quá nỗ lực để thay đổi những điều đã an bài. Hãy học cách thư giãn và đối diện với cuộc sống bằng tâm bình thường. Sự công bằng và bất công trong đời đều là một phần của hành trình. Đón nhận mọi sự với bình tĩnh, dù hợp ý hay không, mới là thái độ của người có trí huệ. Khi duyên đến, không cần quá vui mừng, và khi duyên đi cũng không cần đau khổ. Nếu trong cuộc đời này, chúng ta không có tình yêu, bên cạnh vẫn còn những người bạn thân. Nếu không có bạn bè tri kỷ, vẫn còn gia đình. Nếu không có gia đình, chúng ta vẫn còn sinh mệnh của chính mình. Duyên hợp duyên tan đều để lại điều gì đó tốt đẹp và chút tiếc nuối trong cuộc sống. Điều gì thuộc về bạn sẽ không mất, còn điều gì không thuộc về bạn thì cuối cùng cũng sẽ rời xa. Sống trên đời, điều gì đến hãy đón nhận, điều gì đi hãy buông tay. Bình tĩnh đối diện, quý trọng hiện tại, như vậy mới có thể sống tự tại và thảnh thơi. Cố gắng nắm giữ chỉ khiến ta sống trong vô vọng và tâm linh bị đè nặng. Con người nếu tính toán quá nhiều sẽ dễ bị mê lạc, còn nếu để tâm quá sâu sẽ mất đi hạnh phúc. Nhẹ nhàng đón nhận sẽ giúp cuộc sống thăng hoa và nhẹ nhàng hơn. Duyên mà không có phận mà không có duyên đều là một phần của sinh mệnh mỗi người. Đừng để những điều này trở thành gánh nặng dẫn ta đến bước đường cùng của cuộc đời. Sống trên đời, điều gì đến hãy đón nhận, điều gì đi hãy buông tay. Như vậy, chúng ta mới thực sự sống thuận theo tự nhiên, đạt đến cảnh giới cao của người giác ngộ. Người xưa có câu, tình canh vũ độc, nghĩa là ngày nắng thì đi cày, ngày mưa thì đọc sách. Câu nói đơn giản này tóm gọn một cuộc sống tự tại, không lo lắng, với tâm hồn thanh thản, trí tuệ, thuận theo tự nhiên của cổ nhân. Khi nông nghiệp chưa phát triển toàn diện, các phép canh tác tiên tiến và sản phẩm chất lượng cao chưa được áp dụng rộng rãi, cùng với sự thúc ép về thời gian chưa phổ biến, thì cuộc sống của người dân diễn ra sao? Mỗi ngày khi mặt trời mọc, họ bắt đầu ra đồng làm việc, cày cấy cho đến lúc mặt trời lặn thì dừng lại. Vào những ngày mưa gió, họ ở nhà nghỉ ngơi. Những người có chí hướng thì dành thời gian đọc sách, ngâm thơ. Cuộc sống như vậy chẳng phải đã mang đến niềm vui giản dị sao? Cuộc sống ngày nay đã có nhiều thay đổi. Đôi khi vào những ngày mưa gió, người ta vẫn thấy những người nông dân ra đồng trồng lúa. Xã hội hiện đại cũng vậy. Rất nhiều người bận rộn vì công việc và kiếm tiền, đến mức ngày nghỉ cũng trở thành công việc. Điều này khiến tâm tính con người trở nên nóng nảy, khó nhẫn nại. Một số người tự nhận mình là siêng năng, cảm thấy khó chịu với những cơn mưa vì nó ảnh hưởng đến công việc của họ. Tuy nhiên, sau một thời gian dài làm việc trong điều kiện trái với quy luật tự nhiên, rất dễ dẫn đến bệnh tật và thậm chí là những bệnh khó chữa. Trời nắng, trời mưa là quy luật của tự nhiên. Thiên nhiên không vì ý chí của con người mà thay đổi luật lệ của mình. Dù con người có muốn dừng mưa hay tạo mưa bằng những biện pháp khoa học hiện đại nhất, thì cuối cùng vẫn không thể thay đổi quy luật tự nhiên nào, chỉ là mang lại một chút lợi ích tạm thời mà thôi. Những người sống thuận theo tự nhiên sẽ biết điều chỉnh kế hoạch của mình để phù hợp với thời tiết. Khi mưa, nếu không thể làm việc, họ có thể tạm dừng và dành thời gian đọc sách, nghe nhạc cổ để tăng cường tri thức cho bản thân. Trong cuộc sống, những việc không thuận lợi theo ý muốn của con người là rất nhiều. Người kinh doanh không đạt mục tiêu đề ra, học sinh không đạt kết quả thi như mong muốn, bạn bè xa cách, người thân ly biệt. Đặc biệt, trong những lúc cần giữ vững lập trường, không thể thay đổi, thì việc biết thuận theo tự nhiên là lựa chọn sáng suốt nhất. Phàm những việc có thể thuận theo tự nhiên mà không cưỡng cầu, thường sẽ thu được kết quả tốt đẹp hơn mong đợi. Câu nói, cố gắng trồng hoa, hoa không nở, vô tâm cắm liễu, liễu lại thành rừng, chính là minh chứng cho điều này. Trong cuộc sống, khi quá để tâm vào điều gì, ta lại dễ mất nó, giống như cát nắm trong tay. Càng giữ chặt, nó càng rơi đi nhanh hơn.
Nguồn gốc của những phiền muộn trong lòng người phần lớn là do không biết thuận theo tự nhiên, không hiểu mệnh của bản thân mà ra. Có một câu chuyện cổ kể rằng, trong khuôn viên thiền viện, nhiều cây nhỏ đã héo úa và chết khô. Tiểu hòa thượng lo lắng và nói với vị sư trụ trì: "Sư phụ, chúng ta hãy nhanh chóng gieo hạt giống, nếu không chim sẽ ăn hết." Sư trụ trì chậm rãi đáp: "Loại cây nào cũng phải theo mùa mà gieo, không nên vội vàng." Tiểu hòa thượng gieo hạt, nhưng gió nổi lên thổi bay nhiều hạt giống. Lo lắng, cậu lại nói với sư phụ, nhưng vị sư trụ trì vẫn bình tĩnh: "Không sao, những hạt bị gió thổi đi là hạt lép, có gieo xuống cũng không nảy mầm." Sau khi gieo hạt, chim từ đâu bay đến mổ ăn. Tiểu hòa thượng hoảng sợ, nhưng sư phụ vẫn bình thản: "Không sao, hạt giống nhiều, chim mổ cũng không thể hết." Đêm đó trời mưa lớn, tiểu hòa thượng buồn phiền báo với sư phụ rằng hạt giống đã bị ngập nước. Sư trụ trì đáp: "Hãy để duyên quyết định." Một tuần sau, những mầm non bắt đầu mọc lên, ngay cả ở những nơi không được chăm sóc. Tiểu hòa thượng vui mừng, sư trụ trì gật đầu: "Thuận theo tự nhiên, mọi việc sẽ tốt đẹp hơn." Khi đối mặt với khó khăn mà không tìm ra giải pháp, đôi khi nên để mọi thứ thuận theo tự nhiên, bởi vì cổ nhân đã dạy: mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên. Con người nên học cách sống thuận theo đất, đất thuận theo trời, trời thuận theo đạo và đạo thuận theo tự nhiên. Đó chính là cảnh giới cao của trí tuệ. Tâm bình như nước, xin giảm lo lắng, thuận theo tự nhiên, vạn sự an. Thuận theo tự nhiên, vạn sự an. Trong cuộc sống, chúng ta thường phải đối diện với sự phân vân giữa được và mất, đau khổ vì sự hợp và tan. Đức Phật từng nói: mỗi bông hoa là một thế giới, mỗi thân cây là một sinh mệnh, mỗi ngọn cỏ là một thiên đường, mỗi lá là một Đức Như Lai, mỗi hạt cát là một miền cực lạc, mỗi nụ cười là một trần duyên, mỗi niệm là một thanh tịnh. Khi tâm bình như nước thì tự nhiên sẽ giảm bớt lo toan, cuộc sống sẽ không uổng phí. Nếu bạn nỗ lực hết mình trong mọi công việc, chỉ có thể mở lòng, thì bạn mới có thể tận hưởng hạnh phúc và tâm lý tốt nhất. Để sống một cuộc đời hạnh phúc, không có gì tốt hơn là để mọi chuyện diễn ra tự nhiên. Đừng quá bận tâm về chuyện được mất, bởi vì người xưa có câu: lợi ích đến từ những điều lành và điều lành đến từ những điều bất hạnh. Thế giới luôn vận động và phát triển, hạnh phúc và tai họa thường đi đôi với nhau. Nhiều khi, chúng ta thường than thở về những điều xui xẻo và cảm thấy không bao giờ giữ được hạnh phúc, trong khi thực tế là những điều không thể giữ được vẫn tiếp tục xảy ra. Như mọi người đã biết, trong phúc có hương thơm và trong hương thơm có cả những điều bạn đã mất. Có một câu chuyện về một ông lão sống gần biên giới. Ông nuôi một con ngựa quý. Một ngày, con ngựa chạy vào rừng và mất tích. Những người quen đến thăm và nói: ngựa mất, có thể là điều xui xẻo. Nhưng vài ngày sau, con ngựa trở về cùng với vài con ngựa đẹp khác. Mọi người lại nói: ôi, được thêm ngựa, có thể là điều tốt. Tuy nhiên, con trai ông lão say mê tập luyện cưỡi ngựa, trong khi mọi người cho rằng đây là điều không may. Khi đất nước bị giặc tấn công, con trai ông lão bị thương và không thể ra trận, nhưng nhờ vậy, cậu sống sót và ở lại với cha. Cuối cùng, câu chuyện cho thấy, trong phúc có hỏa và trong hỏa có phúc. Sự đời thực sự khó lường. Những điều bạn tìm kiếm có thể mang lại cơ hội, nhưng cũng có thể khiến bạn gặp rắc rối. Quan trọng là giữ bình tĩnh, xử lý mọi thứ bằng trái tim bình thường, và bạn sẽ nhận được may mắn. Mỗi sự gặp gỡ trong cuộc đời đều tùy duyên. Nhà thơ nổi tiếng Lâm Tịch từng chia sẻ một trải nghiệm. Khi còn trẻ, ông đã yêu một cô gái, nhưng vì nhiều lý do, họ không thể ở bên nhau. Vào một đêm gió, ông không ngủ được vì lo lắng cho cô gái. Ông quyết định gọi điện cho cô vào nửa đêm, nhưng chỉ nhận được vài câu trả lời qua loa rồi cúp máy. Ông buồn rầu và gửi nỗi buồn vào thơ, chôn chặt mối quan hệ này trong tim. Có người nói rằng mọi mối quan hệ trên đời đều do số phận định mệnh. Sau nhiều năm, một số mối quan hệ trở thành những phần không thể thiếu trong cuộc đời, trong khi những mối quan hệ khác dần biến mất theo thời gian. Dù là đồng hành hay bỏ rơi, mỗi sự gặp gỡ đều do trời định. Nhà văn Haruki Murakami từng nói, mỗi người đều có một khu rừng của riêng mình. Có thể chúng ta chưa bao giờ đến, nhưng nó luôn ở đó. Những người đã ra đi có thể sẽ tìm lại nhau. Thái độ tốt nhất khi tiếp xúc với người khác là hòa hợp và buông tay những người không yêu bạn, tránh xa những người không hợp ý. Trong cuộc đời này, chúng ta không thể kiểm soát duyên số và các mối quan hệ. Hãy trân trọng những gì có được và buông bỏ những gì đã mất. Sống một cách thoải mái và tự nhiên là cách tốt nhất
Nếu bạn không thể có được điều gì, hãy mỉm cười và học cách bỏ đi những gì bạn không thể đạt được. Đừng ép buộc bất kỳ điều gì. Hãy thuận theo tự nhiên để mọi thứ trở nên dễ dàng hơn. Shakespeare, khi còn trẻ, đã cố gắng làm hài lòng những người giàu có ở địa phương để tránh rắc rối. Tuy nhiên, ông nhận ra rằng không thể xây dựng mối quan hệ tốt bằng cách này. Ông quyết định tập trung vào việc cải thiện bản thân và học kịch. Nhờ tài năng và nỗ lực, ông trở thành nhà viết kịch nổi tiếng nhất trong khu vực, được mời tham dự các bữa tiệc lớn. Cuối cùng, mọi người đều có số phận riêng và dù mất hay được, đều đã được an bài. Công việc duy nhất mà chúng ta cần làm là nỗ lực làm việc theo tình hình và sống chân thành với chính mình. Dù ở độ tuổi nào, bạn cũng cần tạo cho mình một sự tĩnh lặng và một tâm hồn bình yên. Hãy đối mặt với sự phức tạp của thế giới bằng sự thanh thản. Cuộc sống quá ngắn để lo lắng quá nhiều về việc được và mất. Hãy để mọi thứ diễn ra tự nhiên, chỉ có như vậy, cuộc đời bạn mới có thể trở nên thanh thản và hạnh phúc. Người xưa cho rằng người biết đủ sẽ sinh ra phúc đức, trong khi lòng tham sẽ dẫn đến tai họa. Những người biết đủ luôn cảm thấy mình giàu có và hạnh phúc bởi vì họ biết điểm dừng và không cố gắng làm mọi cách để thỏa mãn những mong muốn của bản thân. Do đó, họ cũng ít bị cám dỗ và tránh được nhiều rủi ro trong tương lai. Vương Kích, nhà giải thích Đạo đức Kinh thời Tam Quốc, viết rằng người biết đủ sẽ không bị vật chất làm phiền, dù có tổn thất nhỏ về vật chất, họ vẫn không bị lay động. Ông cũng nhấn mạnh rằng người biết đủ chỉ tìm kiếm sự hài lòng bên trong, chứ không phải từ bên ngoài. Danh lợi và tiền tài chỉ là vật ngoài thân, không thể giữ được mãi. Việc theo đuổi chúng quá mức sẽ dẫn đến mất mát. Những người biết đủ sẽ giữ được sự cân bằng và sự hạnh phúc bền vững hơn. Lòng tham vô đáy là nhược điểm lớn nhất của con người, và chỉ khi biết hài lòng, bạn mới thực sự có thể cảm thấy đủ. Lão Tử rất coi trọng đạo lý biết đủ và cho rằng nó có thể quyết định vinh quang, sống chết và hạnh phúc của mỗi người. Những người biết đủ dù có ít của cải, họ vẫn có thể cảm thấy mình là người giàu có vì họ không cảm thấy thiếu thốn. Ngược lại, những người không biết đủ dù có nhiều tài sản cũng sẽ cảm thấy thiếu thốn và dễ gặp tai họa. Những người cai trị đất nước cần phải học cách biết đủ để tránh gây ra tai họa lớn. Trong Hàn Thi ngoại truyện có viết rằng phúc sinh ra từ sự biết đủ, trong khi tai họa sinh ra từ lòng tham. Nếu bạn biết đủ, bạn sẽ được hưởng hạnh phúc. Trong khi đó, những người tham lam mà không biết dừng lại sẽ không bao giờ được gọi là giàu có, dù có đạt được nhiều quyền lực và tài sản. Một câu chuyện trong triều Đại Minh cho thấy một sinh viên nghèo nhưng luôn cảm tạ trời xanh mỗi ngày. Vợ ông không hiểu và hỏi tại sao ông cảm thấy hạnh phúc khi sống trong cảnh nghèo khó. Ông giải thích rằng sống trong hòa bình, không có chiến tranh, không có bệnh tật, không có tai họa là những điều hạnh phúc lớn nhất. Dù có vẻ thiếu thốn, nhưng nếu bạn biết đủ và trân trọng những gì mình có, bạn sẽ luôn cảm thấy hạnh phúc và mãn nguyện. Biết đủ chính là cách giữ hạnh phúc trong tay. Dù cuộc đời có bắt đầu và mất mát ra sao, sự hài lòng và cảm giác đủ sẽ giúp bạn duy trì hạnh phúc trong suốt cuộc đời. Cuộc đời con người có thể gặp phải sự mất mát. Tất cả mọi thứ trên đời đều tuân theo quy luật của sự có được và mất đi. Tình yêu có thể mang lại niềm vui nhưng cũng có thể gây ra đau khổ. Tiền tài có thể mang lại sự giàu sang nhưng cũng đi kèm với nhiều phiền muộn. Thành công có thể khiến bạn vui vẻ, nhưng khi thất bại, nỗi đau lại càng lớn hơn. Nếu bạn đạt được những điều mình mong muốn, đó là niềm vui, nhưng khi mất đi, bạn cũng sẽ cảm thấy đau khổ ngang bằng. Như vậy, khi bạn đạt được 8 phần hạnh phúc, thì khi mất đi cũng sẽ tương đương với 8 phần đau khổ. Có những người vì làm giàu mà phải đánh đổi sức khỏe, gia đình hay tình cảm. Một số người có thể mất 3 phần trong sự nghiệp, nhưng lại nhận được 3 phần cải thiện trong chất lượng cuộc sống, sức khỏe hoặc thời gian. Mặc dù nhìn vào có vẻ bất công, nhưng nếu suy nghĩ kỹ, bạn sẽ thấy mọi thứ thực ra đều công bằng. Nhiều người nghĩ rằng người giàu sẽ hạnh phúc hơn, nhưng đó là nhận thức sai lầm. Một người nghèo chỉ cần vài trăm đồng đã thấy vui, trong khi người giàu phải chi hàng trăm, thậm chí hàng triệu để có được niềm vui. Khi số tiền càng nhiều, giá trị của đồng tiền lại càng giảm. Giống như khi đói, một chiếc bánh bao sẽ trở nên thơm ngon, nhưng khi đã ăn nhiều, cảm nhận cũng sẽ giảm đi. Nếu có quá nhiều tiền, bạn sẽ lo lắng bị cướp giật. Nếu nhà quá lớn, bạn sẽ lo lắng phải dọn dẹp, ăn quá nhiều có thể dẫn đến béo phì. Hãy xem tỷ phú ngày nay ăn gì.
trái cây, rau củ, ngô khoai và bột ngũ cốc, những món ăn ngày xưa của người nghèo. Điều này nhắc tôi nhớ đến câu chuyện cổ về con cáo. Khi nhìn thấy chùm nho chín mọng qua hàng rào, con cáo cố gắng tìm cách vào nhưng không thành công. Khi cuối cùng có thể vào ăn, nó lại không thể ra ngoài vì bụng quá no, nó đã kiệt sức và phải chờ đợi lâu mới có thể thoát ra. Điều này cho thấy khi có được điều gì đó, bạn có thể phải trả giá để có được điều đó. Có được và mất đi là một phần của quy luật cuộc sống. Chúng ta chỉ có thể ăn 3 bữa mỗi ngày và ngủ một giường. Dù có bao nhiêu biệt thự, cuối cùng cũng chỉ cần một. Dù có hàng ngàn đôi giày, bạn vẫn chỉ cần một đôi để đi. Thậm chí khi có một bữa tiệc thịnh soạn, bạn cũng chỉ có thể ăn đủ một phần. Cuộc sống là để trải nghiệm, và giá trị của tài sản hay địa vị không thể quyết định hoàn toàn niềm vui và hạnh phúc. Hạnh phúc không phân biệt giàu nghèo. Sự khác biệt chỉ ở cách bạn cảm nhận và tận hưởng nó. Dù bạn có nhiều hay ít, hạnh phúc và đau khổ sẽ luôn cân bằng với nhau. Mỗi sự việc bạn trải qua đều có phần được và mất, và cuối cùng mọi thứ sẽ trở về điểm khởi đầu. Cuối cùng, dù bạn có được bao nhiêu niềm vui, khi mất đi, bạn sẽ trải qua bấy nhiêu nỗi buồn. Khi ra khỏi thế gian này, mọi thứ sẽ trở về hư vô. Cái chết không phân biệt giàu nghèo, nó sẽ làm cho tất cả trở về điểm xuất phát. Bạn có thể nhận được 10 phần khi sống, và khi rời bỏ, cũng sẽ mất đi 10 phần. Những gì bạn có trước đây sẽ được mất trước, và những gì có được sau sẽ mất sau. Vì vậy, cuộc đời không cần phải quá tính toán hay so đo. Hãy trải nghiệm và sống cuộc sống của mình một cách trọn vẹn. Để có cuộc sống đơn giản và chất lượng, bạn không chỉ cần học tập và rèn luyện kỹ năng chuyên môn, mà còn cần tạo ra những thói quen tốt hàng ngày. Hãy kiểm soát thói quen của mình và để người khác tự lựa chọn. Mỗi tối, hãy nhìn lại ngày hôm nay để xem bạn đã làm gì tốt, cần sửa chữa gì và những gì giúp bạn tiến bộ. Đọc sách 1 giờ mỗi ngày để phát triển bản thân. Đừng nghĩ rằng đọc sách là vô ích, hãy kiên trì và bạn sẽ thấy sự khác biệt chỉ sau 1 tháng. Tri thức có sức mạnh lớn lao giúp chúng ta mở rộng tầm nhìn và cách nhìn về cuộc sống hiện tại. Ví dụ, sách có thể khơi dậy sự tò mò và khao khát, khiến bạn muốn khám phá những địa điểm mới và biến hình ảnh trên trang giấy thành cảnh quan thực sự trước mắt. Hãy duy trì thói quen thể dục hàng ngày, vì nếu bạn chỉ ngồi trong phòng làm việc hoặc nằm trên giường và ghế sofa, cơ thể của bạn sẽ lão hóa nhanh chóng. Cũng như một máy móc không được sử dụng, cơ thể cần được vận động đều đặn. Hãy chọn những hoạt động bạn yêu thích như chạy bộ, nhảy dây hoặc đi bộ ngoài trời. Chuẩn bị những thứ cần thiết cho ngày hôm sau vào đêm hôm trước. Đừng sáng sớm dậy và phải tìm kiếm mọi thứ, vì việc này rất lãng phí thời gian và có thể ảnh hưởng đến cảm giác hạnh phúc của bạn. Lên kế hoạch cho ngày mai sẽ giúp bạn biết mình cần làm gì và tiết kiệm được nhiều thời gian, từ đó tạo ra nhiều giá trị hơn. Rèn luyện thói quen không để mắt vào điện thoại liên tục, vì điện thoại và mạng xã hội ngày nay đã làm giảm khả năng tập trung của nhiều người. Hãy phân tích kỹ lưỡng lợi hại của việc sử dụng điện thoại và cố gắng kiểm soát bản thân. Mỗi sáng thức dậy, hãy bắt đầu bằng những suy nghĩ tích cực như tôi xinh đẹp, tôi tài năng và tôi can đảm. Yêu thương bản thân là cách để sống hạnh phúc. Dù bận rộn đến đâu, hãy đảm bảo rằng bạn ăn đủ 3 bữa mỗi ngày và ngủ đủ giấc. Dành thời gian cho sức khỏe của bạn là trách nhiệm quan trọng. Dọn dẹp định kỳ và loại bỏ những thứ không cần thiết để giữ không gian sống gọn gàng và tinh tế. Một không gian sạch sẽ không chỉ là môi trường sống mà còn phản ánh trạng thái của bạn đối với cuộc sống hiện tại. Tiết kiệm là sự đảm bảo cho tương lai, giúp bạn cảm thấy an tâm hơn khi có tài khoản dự phòng. Đừng vì 2 chữ hòa đồng mà ép bản thân vào những cộng đồng hoặc nhóm người không phù hợp với bạn. Trải nghiệm nhiều sẽ giúp bạn hiểu rõ chính mình. Nếu quan điểm sống của bạn trái ngược với người khác, cố gắng vượt qua, vì không phải ai cũng có thể trở thành bạn bè. Tránh xa điện thoại di động và các thiết bị điện tử khác khi chuẩn bị đi ngủ. Bạn có thể suy nghĩ về những chuyện đã qua trong ngày, hoặc đọc sách thay vì dùng điện thoại. Phát triển thói quen tốt có thể giúp bạn đạt được kết quả gấp đôi với nửa nỗ lực. Sống theo nguyên tắc không đồng nghĩa với tốc độ nhanh, mà là sống theo luật và trình tự của riêng bạn. Từ đó, bạn sẽ nhận thấy giá trị mình tạo ra nhiều hơn. Khám phá thiên nhiên có thể giúp chữa lành tâm hồn, vì môi trường xanh thường mang lại sự bình yên.
bạn sẽ cảm thấy thoải mái hơn khi ở giữa thiên nhiên, chẳng hạn như trong công viên đầy cây cối. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh Audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ các video tiếp theo về lý thuyết sống, bài học cuộc đời và các giá trị bền vững. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp để cuộc sống trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc các bạn luôn giữ được tâm hồn sáng suốt và hành động đúng đắn trong mọi hoàn cảnh.